Nhưng mà nhìn xe không có bánh đẹp phết này. Vinh Tiền Nẻ nhìn kiểu này chắc là khóc mất. Thật, tôi khẳng định với các bạn, cái khéo nó khóc thật đấy. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại. Tôi là Phương Hữu Dương. Yes. Chúc các bạn ngày mới vui vẻ. Hôm nay tôi sẽ thực hiện clip cho Vinh Tiền Nẻ. Giới thiệu với các bạn, đây là xe máy của Vinh Tiền Nẻ. Đây là xe máy của Vinh Tiền Nẻ. Tôi vừa mượn nó nhưng mà không hỏi ý kiến nó. Và hình thức cho hôm nay tức là tôi sẽ tháo hết bánh của xe nó ra và xem phản ứng của nó như nào khi nhìn thấy xe máy của nó bị tháo hết bánh nha. Clip này rất là thú vị, các bạn cùng theo dõi nha. Tôi đang nhờ một chú tháo hộ bánh xe ra nhé. Ok, xong một bánh nha. Đó. Cái xe nhìn trông tông hốc rồi. Căn bản là tôi không biết tháo bánh xe máy ra như nào nên tôi phải nhờ chú tháo hộ. Đó. Sắp rời bánh thứ hai ra rồi. Quả này Vinh Tiền Nẻ nhìn thấy chắc là khóc. Xong hai bánh luôn rồi, xong rồi. Chào cảm ơn chú nhá. Xe của Vinh Tiền Nẻ bây giờ nhìn trông này không có bánh luôn. Đây nhìn trông. Bây giờ cháu sẽ giấu luôn cái bánh này đi. Không để bánh ở đây. Tôi sẽ giấu bánh xe Vinh Nẻ đi nhá các bạn nhá, cho nó tưởng là bị mất bánh xe luôn. Đó, vứt đến đây. Đó, đây. Vứt luôn đây, đấy, để luôn đây nha các bạn nhá. Cái này là cái gì đây? Vứt luôn đây nhá các bạn nhá, cho nó giống thật. Đấy, kiểu như bị mất cắp luôn đấy. Bây giờ tôi sẽ cho các bạn chiêm ngưỡng xe Vinh Tiền Nẻ không có bánh như nào nhá. Đấy. Đấy, các bạn nhìn chắc chưa? Nhìn đẹp chưa? Đùa chứ xe không có bánh. Bây giờ tôi sẽ gọi Vinh Tiền Nẻ xuống để xem phản ứng của nó khi nhìn thấy cái xe nó mất bánh sẽ như nào nha. Vinh ơi, xuống đây, anh bảo xuống đây đón hộ bạn anh từ Hà Nội về với. Ở đâu? Ở chỗ đoạn đường Hưng Chi ấy. Từ làng mình đi sang mà rẽ tay trái một đoạn á. Là mình đi sang chỗ nào? Từ ở chỗ đoạn đường Hưng Chi ấy. Bây giờ làng mình đâm xuống là rẽ trái. Từ cổng làng ấy, từ đường to ấy, xuống đường to thì rẽ trái. Đi trái. Hả? Rẽ trái ở bên đường đối diện ấy. Bên đường to thì Ở đường to ấy. Biết chưa? rồi. Xuống đi, bạn anh đang đứng ở rìa đường ấy. Nhá. Xe đâu mà đi? Đi xe của anh ấy. Đi luôn nha. Nha. Vinh ơi. Vinh. Nó tắt bố rồi. Tôi phải núp sau bụi cây để cho Vinh Tiền Nẻ không nhìn thấy, đỡ lộ, để xem phản ứng thật nhất của nó nhá các bạn nhá. Đây. Đấy, xe ở đây cơ. Đấy, tôi núp đằng sau cái cây này vì nó không thể nhìn thấy tôi được. Sau đó lâu đến đấy nhỉ. 5 phút rồi mà vẫn chưa đến. Thằng Vinh nhiều đến các bạn này. Vinh nhiều đến rồi các bạn này. Ôi giời. Khổ thân. Sao xe mày mất bánh này? Ai biết đâu được. Ủa sao anh vừa để đây anh đi sao lại mất bánh nhỉ? Đùa chứ phải chúng ấy đón bạn anh giờ thì em ở đây bánh đâu mất rồi. Ai biết được, anh không biết nữa cần. Anh để đây anh đi đón bạn anh mà. Đùa gì? Với hai cái bánh tung tóe đâu hết rồi. Ai biết được, mày hỏi anh hỏi ai? Tài nhỉ. Trộm nào mà trộm nó lấy mỗi cái bánh xe. Mỗi hai cái bánh xe còn xe không lấy. Thế tài nị. Anh cho em hả? Vinh, bây giờ anh hỏi mày cảm nghĩ xem nào, xe mày khi không còn bánh anh nhưng mày cảm giác như nào? Cảm giác cái gì cảm giác? Đùa chứ. Cảm giác cái gì? Tao tung tóe ra này cảm giác cái gì? Anh xin lỗi, không. Lỗi gì mà xin lỗi? Em xuống đây bảo đón bạn mất công nắng lôi xuống đây bạn. Đón bạn xong rồi xe này tung tóe này, bánh không có. Mày không có. Anh bán rồi nhưng mà thôi anh xin lỗi. Hôm nào anh mua cho cái bánh xe mới nhá. Bánh gì mới, cái gì mới? Đùa chứ, đang bảo xuống bạn, đang nằm ở nhà mát mẹ anh xuống với bạn bảo đón bạn. Giờ này, bánh này. Đùa đâu. Nóng hết cả người.
Thắng nồi bắt em đi xuống. Vinh là đang tức vì thế tôi không nói gì cả, kệ nó. Thôi mai anh mua cho bánh xe mới nhá. Đây giời. Đây bánh xe đây, gồm mà trêu tí rồi mà đây. Đâu? Ra đây, mày Đâu? đi đây, tao lại bảo là chỉ đâu đây. Đây, đi đây. Bánh đâu? Đấy, thấy chưa? Trộm vứt ở đây. Thấy chưa? Ui. Anh nhặt, Sao tháo anh vứt đây làm gì? nhặt đây đi. Này nhặt thế nào được? Cúi xuống nhặt đi, cũng nhặt thế nào được? Anh tháo anh đi mới lấy. Hắn tức rồi, đây. Đây, tao lấy cho. Ui giời, mất công tròn bây giờ lại phải lấy bánh nhả nó. À mà nhìn anh Phi này. Chiu. Mà hại gì xe này, đang Tháo. trên ảnh tháo ra. Tháo ra một tí lại lắp vào làm sao? Lắp vào làm gì à? Tháo ra làm gì? Anh trêu tí, thằng này tức Tức trêu gì trêu kiểu này. Cái đường bị làm sao cơ? tưởng làm sao? Tưởng bị ngã làm sao đi. Không thấy bánh kìa. Không thấy bánh. Vinh này đang rất là cáu các bạn ạ. Vậy là tôi đã tròn Vinh này thành công và tháo bánh xe của nó ra. Bây giờ nó gắt lắm. Bây giờ tôi sẽ lắp lả bánh cho nó. Cái mặt nó hầm hầm. Trêu tí thôi mà cũng tức. Trêu gì mà trêu? Trêu kiểu này này. Mất công em đi xuống bãi cả mồi toái mồi nóng nồi này. Không sao, thằng này một tí này làm ầm lên đi. Sướng nha, anh lắp bánh rồi nha. Lắp cái gì? Lắp cái gì chứ vẫn tức chứ. Lắp vào rồi đi đây. Cái mặt vẫn còn nằm hầm như đây, lắp nó xong còn gì. Có làm sao đâu, anh chỉ tháo ra thôi, anh có bán bánh xe của mày đi đâu. Đây xong rồi nhá Vinh nhá, anh bán xe giả mày nhá, đấy. Nguyên xi nguyên trạng nhá, không có gì cả nhá. Xong rồi nhá. Ô thằng này không nói gì hết. Hắn tức rồi. Xong rồi nhá, không anh nguyên xi bánh xe nhá. Ô thằng này không nói gì à? Sao em không cho mượn nữa đâu? Ô này. Ô thằng này tức thật rồi. Vậy xong clip tôi đã tròn Vinh để thành công. Cảm ơn các bạn xem clip tôi nhá. Hẹn gặp các bạn ở các clip tiếp theo nhá. Xin chào các bạn.